Tôi mắc chứng mộng du siêu nặng. Ngủ một giấc dậy, chồng tôi bảo tôi vừa gây họa lớn. Nhìn bà nội đang nghỉ ngơi trong nồi. Anh ấy hứa sẽ giúp tôi dọn dẹp sạch sẽ. Bảo tôi đừng lo, nhưng tôi lại cười thầm. Vì tôi đâu phải người gây chuyện đâu mà. Khi tỉnh dậy lần nữa, tôi thấy mình cầm con dao sắc lẹm. Con bà nội nằm nghỉ trong bồn tắm. Nhìn cứ như đang tắm nước đỏ. Nhìn nước trong bồn đổi màu. Đầu tôi trống rỗng luôn. Đây là mơ hay thật đây ta? Tôi nghĩ vậy là vì tôi bị mộng du siêu nặng. Đây là bệnh di truyền nhà tôi. Mẹ tôi từng vì cái tật này mộng du mà tiễn bố tôi đi xa. Đang rối như tơ vò thì chồng tôi, chú Mẫn, đi làm đêm về tới. Thấy bà nội đã nghỉ ngơi. Anh ấy sụp đổ ngay, cô đúng là quái nữ. Cô xử mẹ tôi rồi, tôi chẳng biết cãi sao cho nổi. Vì camera ra phòng khách, ghi rõ một cảnh tôi bước vào phòng bà. Chú Mẫn quỳ bên bồn tắm gào khóc. Chắc anh ấy hối hận lắm. Trước khi cưới anh ấy đã biết tật xấu của tôi. Nhưng lúc đó anh chẳng hề ghét bỏ. Em biết không? Chẳng ai hoàn hảo cả đâu. Nhưng anh thích hết mọi thứ ở em. Kể cả tật xấu. Em chỉ như Elsie lạc vào mộng cảnh thôi. Lời này làm tôi cảm động muốn xỉu. Đúng thật, Elsie trong mơ làm gì? Elsie tỉnh làm sao mà biết? Rồi chú Mẫn đứng phát dậy, kéo hết rèm trong nhà xuống, lại lấy thêm một con dao từ hộp đồ. Tôi sợ co rúm vào góc. Chẳng hiểu anh ấy định làm gì, nhưng anh lại sửa sang bà nội thêm chút. Giờ là lúc quyết định ghế viện trưởng. Anh chờ ngày này lâu lắm rồi. Mẹ anh đã ra đi. Em không được để lộ chuyện xấu. Anh chăm chỉ xử lý lắm. Mẹ anh ở quê chẳng còn ai thân thích. Anh sẽ bảo mẹ về quê nghỉ ngơi. Đợi anh làm viện trưởng sẽ lo hậu sự chu đáo. Lời này làm tôi ngơ ngác. Chú Mẫn lớn lên với mẹ từ nhỏ, nên tình cảm với bà cực kỳ sâu đậm. Có lần bà đóng cửa đốt than sưởi, suýt làm tôi nghẹt thở, mà anh chẳng hề cáu. Lần này anh lại tỉnh như ruồi, làm tôi hơi lạnh gáy. Chú Mẫn còn bảo tôi lôi hết vali trong nhà ra. Mang cả bà đi dễ bị tóm nắm, nên phải chia nhỏ ra từng gói. Nhưng khi anh giơ dao nhắm đầu bà, mắt bà bỗng động đậy. Anh ấy khựng lại một thoáng, nhưng vẫn xử đẹp luôn. Nhìn anh ấy bận rộn, tôi thấy sảng khoái lạ kỳ. Quả nhiên chỉ có lợi ích mới khiến vợ chồng đồng lòng khi hoạn nạn. Tụi tôi vật lộn cả đêm, cuối cùng gói ghém mọi thứ xong xuôi, rồi chở đống vali lên núi, chôn sâu xuống đất. Chú Mẫn không kìm được khóc. Mẹ anh cả đời chỉ mong anh thành công rạng rỡ. Bà chắc chắn sẽ hiểu cho anh. Về nhà, tụi tôi mệt lả luôn. Lúc này, chú Mẫn thấy lọ thuốc ngủ cạnh giường còn nguyên, mà chưa hề mở nắp. Lẽ ra thì bệnh tôi phải uống thuốc 3 lần một ngày mới ngủ được. Anh ấy trừng mắt nhìn tôi. An, em thật sự ngủ chứ? Tôi đáp tỉnh bơ. Dĩ nhiên rồi. Anh không nghĩ em giả ngủ để xử mẹ anh đâu nhỉ? Tụi mình tuy có xích mích, nhưng đâu đến mức cho bà đi xa. Chú Mẫn nghe xong do dự, rồi thôi không hỏi thêm, không đào sâu nữa. Tới khi ngủ dậy, chú Mẫn đi làm ở viện như thường, còn tôi định đi tắm một cái, nhưng thấy mấy chữ to trên gương mờ sương. Mày trốn không thoát đâu. Tao biết hết mọi chuyện mày làm. Nhìn nét chữ nguệch ngoạc này, rõ là của bà nội. Hôn bà như bám theo tôi rồi. Tối đó tôi chuẩn bị ngủ, lại thấy bóng mờ ngoài cửa. Tôi ghé mắt nhìn, một con mắt đỏ lòm. Tôi tự trấn an là ảo giác, nằm lên giường ép mình ngủ, nhưng cứ trằn trọc mãi. Cảm giác sai sai thế nào. Bỗng tôi nhận ra vấn đề. Trong bóng tối có thêm tiếng thở thứ ba. Chú Mẫn nằm bên phải tôi. Con tiếng lạ kia khẽ khẳng ngáy. Mà trong nhà này, chỉ bà nội hay ngáy thôi. Tôi căng tai nghe kỹ. Tiếng ngáy từ sau lưng tôi, tức là dưới gầm giường. Rồi tôi ngửi thấy mùi hơi khó chịu. Tay xấu xí của bà ló ra. Tôi hét toáng lên. Chú Mẫn giật mình tỉnh giấc. Tôi thấy mẹ anh còn trong nhà này, đang nhìn chằm chằm tụi mình. Anh ấy bực bội bật đèn, soi dưới gầm giường, nhưng chẳng thấy gì. Chẳng có gì dưới đó cả. Đừng làm loạn nữa. Lúc này tinh thần tôi sắp sụp luôn rồi.
Nhưng chú Mẫn lại bảo là tôi tưởng tượng. Chỉ kẻ chột dạ mới thế. Ngủ đi. Đừng làm hỏng bữa tiệc mai. Chú Mẫn đang ở giai đoạn quyết định ghế viện trưởng. Đây chính là lý do anh ấy che đậy cho tôi. Là vợ, tôi đành gồng mình đi theo anh ấy khắp nơi. Hôm đó viện trưởng sắp nghỉ hưu mở tiệc tại nhà. Tôi định khen tài nấu nướng của bà viện trưởng, thì thấy trong bát súp gà ló ra một ngón tay lạ. Tôi buồn nôn muốn xỉu, rồi ngã lăn ra trước mắt mọi người. Trên đường đưa đi viện, tôi nghe anh ấy thì thào. Yên tâm, họ không phát hiện gì lạ. Người gây chuyện chỉ có thể là cô ấy. Anh không để em dính chút rắc rối nào. Đầu tôi như nổ tung. Chu Mẫn nói chuyện với ai vậy trời? Thật ra tôi biết anh ấy có người khác ngoài kia. Mấy lần tỉnh giữa đêm, đều bắt gặp anh ấy lén gọi điện ngoài nhà. Một ý nghĩ điên rồ lóe lên, nảy ra từ tận đáy lòng. Nếu tôi không phải người xử bà thì sao? Dù gì tôi mộng du cũng chẳng phải chuyện mới. Bà chắc chắn khóa cửa phòng rồi. Tôi vào kiểu gì nổi? Mà bà làm ruộng cả đời, sức khỏe không vừa. Dù tôi có động tay với bà, chẳng lẽ bà không phản kháng sao nổi? Nhưng trên người tôi chẳng có lấy một vết xước. Vậy chỉ có một khả năng, trước khi tôi mộng du, bà đã ra đi rồi, mà người giúp bà đi rất có thể là kẻ trong điện thoại của chú Mẫn. Anh ấy chủ động chia nhỏ bà, chắc để che giấu dấu vết thật sự. Lúc này chú Mẫn vẫn thì thào, gần xong rồi. Đừng lo, qua cơn sóng gió anh sẽ qua thăm em. Tới bệnh viện, nhân lúc chú Mẫn đi vệ sinh, tôi lén chuồn khỏi phòng, nhưng vừa ra cửa đã bị anh ấy tóm. Chú Mẫn kéo tôi lại. An An, em đi đâu thế? Tôi đẩy anh ấy ngã nhào, lao vào mưa, nhảy lên taxi. Tôi tới chỗ giấu gói hàng. Cao Bới điên cùng tìm manh mối, nhưng đào lên thì trống hoác. Hàng biến mất tăm mất tích. Tình hôn lại thì tôi đang ngồi ở đồn cảnh sát làm biên bản. Cảnh sát hỏi, cô bảo mộng du gây họa lớn. Chồng cô vì ghế viện trưởng mà giúp dọn dẹp. Nhưng rồi cô phát hiện, chồng cô mới là kẻ gài bẫy cô. Đúng vậy, tôi không thể xử bà được. Chuyện này quá nhiều điểm kỳ lạ. Lúc này tôi bỗng nhận ra, cảnh sát đối diện cứ ngồi im, chẳng thèm ghi chép. Tôi bực quá gào lên, sao không tin tôi hả? Các anh không đi kiểm tra hiện trường sao? Dù gói hàng không còn đó, nhưng chắc chắn có dấu vết đỏ. Các anh đi xem chẳng phải rõ sao? Cảnh sát thở dài, cô Dư à, cô quên rồi sao? Đây là lần thứ 3 tháng này cô tới báo án đấy. Tôi tức muốn xì khói. Rõ ràng tôi mới báo lần đầu mà. Nhưng dù tôi giải thích kiểu gì, cảnh sát vẫn trơ như đá. Anh ta còn hỏi ngược, cô không thấy chuyện cô kể thiếu mất một người quan trọng sao? Con gái cô đâu rồi? Tôi nghe mà được ra luôn. Đúng thật, con tôi đâu mất tiêu rồi. Đúng lúc này chú Mẫn lao cửa vào. Xin lỗi cảnh sát lìa lịa. Đồng chí cảnh sát, từ khi con gái ra đi, tinh thần vợ tôi hơi bất ổn, lại làm phiền các anh rồi. Rồi anh ấy mở video gọi. Mặt bà nội hiện lên màn hình. Con điên, mày hại đời con trai tao. Sao không biến sớm đi? Tôi mới chợt nhớ ra, con gái tôi ra đi trong vụ tai nạn nửa năm trước. Lúc đó chú Mẫn bảo tôi, lý do tai nạn là tôi uống quá liều thuốc an thần trước khi ra ngoài. Nhưng tôi nhớ rõ, tôi chỉ uống một bát nước đường bà đưa thôi. Tôi đau đớn tột cùng. Cô rúm lại thành cục, chú Mẫn cũng thở dài. Cũng từ vụ đó, An An bắt đầu ghét mẹ tôi. Cô ấy mộng du liên miên, cứ nghĩ mình gây họa lớn. Vì sự an toàn của mẹ, tôi đành để mẹ ở ngoài tạm. Nhiều người khuyên đưa An An vào viện tâm thần, nhưng tôi không đành lòng. Cô ấy đã mất con, giờ còn mất luôn tự do sao? Nên tụi tôi chiều theo cô ấy. Hy vọng cô ấy tự tìm ra kẽ hở trong mơ, mà tỉnh táo lại. Nói đoạn anh ấy nhìn tôi. Tiếc là cô ấy không làm được. Lần này lại hỏng nữa. Chẳng bất ngờ gì, tôi sắp bị đưa vào viện tâm thần. Trước khi lên xe áp giải, chú Mẫn buồn bã nắm tay tôi. An An, có lẽ đó mới là nơi tốt nhất cho em. Em phải hiểu cho anh. Tôi cúi đầu khóc. Chẳng nói được gì, nhưng ai ngờ được, đúng tối hôm đó, bà nội thật sự ra đi luôn.